Ngoài việc khôi phục để sản xuất sau vụ nổ vào tháng 10 vừa qua, nhà máy Z121 đang gấp rút làm các thủ tục cần thiết với đối tác Nhật Bản để kịp thời đưa 20.000 thùng pháo hoa tầm thấp các loại về trong nước. Nhà máy Z121 thuộc Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng Bộ Quốc phòng là nơi duy nhất trong nước sản xuất và cung cấp pháo hoa, phục vụ những ngày đại lễ của dân tộc. Theo Bộ Quốc phòng, vụ nổ kho pháo hoa vào tháng 10 vừa qua khiến số lượng pháo cung cấp cho các địa phương dịp Tết Nguyên đán bị thiếu hụt. Vì vậy, Bộ này đã đề xuất nhập thêm pháo hoa phục vụ người dân. Trước đó vào tháng 10 năm 2013, vụ nổ kho pháo hoa của nhà máy Z121 ở huyện Thanh Ba, Phú Thọ khiến 26 người chết và toàn bộ các phân xưởng của xí nghiệp này bị san bằng, thiệt hại 52 tỷ đồng.